Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn quan tâm theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 10 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ giải phần bài tập trong sách lớp 10 kết nối tri thức. Phần bài tập của phần tập hợp trang số 19 nha các em. Bài số 18. Gọi X là tập hợp các quốc gia tiếp giáp với Việt Nam. Hãy liệt kê các phần tử của tập hợp X và biểu diễn X bằng bản đồ vector bằng biểu đồ Venn. Như vậy X gần với chúng ta là có nước nào em? Nước Campuchia, Lào, Trung Quốc. Như vậy X sẽ bằng là mở ngoặc ra đi Campuchia, Lào, Trung Quốc. Và bản đồ vector biểu đồ Venn. Biểu đồ Venn làm ghi trong này. Campuchia, Lào, Trung Quốc. Mục 9. Ký hiệu E là tập hợp các quốc gia tại khu vực Đông Nam Á. A. Nêu ít nhất 2 phần tử thuộc tập hợp E. Như vậy E là gồm có cái gì em? E là gồm có nè, Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines và Đông Timor. Nêu ít nhất 2 phần tử thuộc tập hợp E. Ví dụ như gì? Việt Nam thuộc tập hợp E. Đây thầy đang viết tắt nữa em. Các em làm thì các em biết viết ra nha. Lào thuộc E, Campuchia thuộc E. 2 quốc gia nêu ít nhất 2 phần tử không thuộc tập hợp E. Ví dụ Nhật Bản không thuộc E, Hàn Quốc không thuộc E. Ví dụ Trung Quốc không thuộc E. Nhiều vậy. Rồi, liệt kê các phần tử thuộc tập hợp E. Liệt kê các phần tử thuộc tập hợp E đây em. Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines và Đông Timor. Tập hợp E có bao nhiêu phần tử? Tập hợp E có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10, 11. 11 anh em. Việt Nam nè, Lào nè, Campuchia nè, Thái Lan, Myanmar, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines và Đông Timor. Cho nên Malaysia nữa đây.
Malaysia. Như vậy có là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 phần tử này em. Với lại là Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Myanmar, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, Philippines và Đông Timor. Như vậy tập hợp A có 11 phần tử. Và ta qua bài số 10. 10. Hãy viết tập hợp sau bằng cách nêu tính chất đặc trưng cho các phần tử của tập hợp. Nêu tính chất đặc trưng nha em. Và ta thấy đây là 0, 4, 8, 12, 16. Thì đây là những số chia hết cho 4. Tức là bội số của 4 mà nhỏ hơn 20. Nhỏ hơn 17 hay bao nhiêu cũng được. 17, 18 gì nữa. Như vậy mình có ghi là A nè, là bằng nè các số n mà thuộc số tự nhiên. Nên cho n là bằng bội của 4. Và n nhỏ hơn 17. Đó. Là tính chất của nó đây em. Rồi. Ta qua bài tiếp theo. Bài 11. Trong các tập hợp sau, tập nào là tập rỗng? Như vậy mình thấy tập nào là tập rỗng đây? Mình thấy đây là giải phương trình là x bình sẽ bằng 6 thì x sẽ bằng cộng trừ căn 6. Cộng trừ căn 6 thì thuộc R là đúng rồi. Mà đây là x bằng cộng trừ căn 6 mà x thuộc Z. Nhưng mà x thuộc Z thì đâu được. Cho nên tập B này là B là bằng rỗng lên. X thuộc Z này mà x bình phương trừ 6 bằng 0 là vô nghiệm này, cho nên B thuộc rỗng. B là bằng rỗng luôn á. Rỗng. Còn đây là nếu thuộc R thì nó có khái niệm là cộng trừ 6. Bài số 112. Cho x là bằng tập hợp là A, B chứa phần tử AB. Các cách viết sau đúng hay sai? Giải thích kết luận đưa ra. A là A, phần tử A con x. Như vậy cái này muốn viết đúng thì phải là A thuộc x mới đúng, vì phần tử thuộc tập hợp. Đó. Cho nên là viết là sai. Đây là tập hợp A này, con tập hợp x này là đúng này. Đây là tập hợp rỗng con tập hợp x chứ không thuộc tập hợp x, nên là đây viết là sai. Bài 13. Cho A là bằng 25 chứa phần tử 25, B là bằng 5x, C là 2 là y. Tìm x y để A bằng B bằng C. Nếu A bằng B bằng C thì các phần tử của A phải thuộc tập hợp B và ngược lại. Và các phần tử của A thuộc tập hợp C và ngược lại. Như vậy đây 25 thì đây phải là 52 và đây phải là 25. Như vậy x của mình sẽ bằng 5 và y của mình sẽ bằng x của mình sẽ bằng 2 và y của mình sẽ bằng 5. Là xong của em. Ta qua bài 14. Cho A là bằng các phần tử x thuộc số nguyên, x nhỏ hơn 4. X là cũng thuộc B là phần tử x thuộc Z, 5x trừ 3x bình nhân x bình cộng 2x trừ 3 bằng 0. Liệt kê các phần tử của hai tập hợp A và B. Hãy xác định các tập hợp A giao B, A hợp B và A trừ B. Thì ta thấy tập hợp A là bằng các số nguyên mà nhỏ hơn 4 em, là nó sẽ là A nó sẽ bằng gì đây? A nó sẽ bằng này. Chấm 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 nè. Trừ 3, trừ 2, trừ 1, 0, 1, 3. Đó. Vân phía này thì dài vô hạn, còn bên này là đến số 3 là hết. Tập hợp B thì gồm có các phần tử là đây là một phương trình bằng 0. Thì mình phải có gì đây? Mình phải có nè. Năm x bằng 0, 5x bình trừ 5x trừ 3x bình bằng 0. X bình cộng 2x trừ 3 bằng 0. Cái này mình rút số x ra thì còn là 5 trừ 3x bằng 0. Chỗ đây là x. Mình thấy nghiệm phương trình này là A cộng B cộng C bằng 0. A cộng B cộng C bằng 0 thì nghiệm của nó làm x bằng 1. X bằng C chia A là bằng trừ 3. A là 1 này, B là 2 là C là trừ 3 này. A cộng B cộng C bằng 0. X bằng 1, x bằng C chia A.
Đây có hai nghiệm x bằng 0 và x bằng 5/3. Đây có hai nghiệm là x bằng 1, x bằng -3. Nhưng mà nghiệm của mình là thuộc số nguyên, cho nên đây là phân số hữu tỷ nên mình loại. Như vậy mình có b của mình sẽ là bằng gì đây? B của mình sẽ là -301. -301. Rồi. Bây giờ mình liệt kê xong rồi, câu A xong. Câu B. Hãy xác định tập hợp A giao B. A giao B là những phần tử chung. -3 có không? -3 có -3. Không có không? Không có không? 1 cũng có luôn. Như vậy là -301. Bây giờ A hợp B. Như vậy A giao B này bằng B luôn. A hợp B. Hợp B là mình lấy hết luôn cái này. Như vậy là nó bằng cái số bằng cái tập hợp này luôn. -3 -2 -1 0 1. Như vậy đây là nó bằng A luôn á. A trừ đi B. A trừ B là các phần tử của A mà không có phần tử của B. Như vậy nó sẽ là chấm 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 -4 -5 -6 gì đó, rồi bà -3 mình bỏ đi, mình đến -2 -1, mình bỏ số 0 bỏ số 1 mà còn là 2 3. Rồi như vậy A giao B, A hợp B, A trừ B là xong rồi các em. Qua bài số 15. 15. Xác định các tập hợp sau và biểu diễn chúng trên trục số. Là khoảng -4 đến 1. Nữa khoảng -4 đến 1. -4 đến 1 đây. Bên này ngoặc tròn, đây ngoặc vuông. Ngoặc tròn là không lấy số -4. Ngoặc vuông là lấy luôn số 1. Và nữa khoảng từ 0 đến 3. 0 đến 3 đây. Như vậy giao nhau. Giao nhau thì nó sẽ đi từ 0 cho đến 1. Không cho đến 1. Mình bỏ đây. Như vậy nó sẽ bằng là 0 cho đến 1. Không cho đến 2 giao cho -3 cho đến 1. Thì vẽ trên một trục thôi em cho nhanh. 0 cho đến 2 rồi -3 cho đến 1. Thì hợp của nó thì mình lấy hết luôn, mình lấy từ -3 cho đến 2 luôn. -3 cho đến 2. Nha. Lấy từ -3 cho đến 2 luôn. Câu C. -2 cho đến 1 giao cho 1 cho đến cộng vô cùng. -2 đến 1 giao với lại 1 cho đến cộng vô cùng. Như vậy đây số 1 của số 1 này, đây là lấy số 1, đây không có số 1, như vậy không có điểm chung nào luôn em.
Như vậy đây là bằng rỗng. Vô cùng, đây là R trừ cho vô cùng cho đến 3. Trừ vô cùng cho đến 3, trừ vô cùng cho đến 3 này. R là từ đây cho đến đây, và trừ cho cái vô cùng cho đến 3 này là còn lại đây. Như vậy nó bằng là 3 cho đến cộng vô cùng mặt tròn. Đó. Bây giờ mình qua bài số 16. Để phục vụ cho một hội nghị quốc tế, ban tổ chức huy động 35 người phiên dịch tiếng Anh, 30 người phiên dịch tiếng Pháp, trong đó 16 người phiên dịch cả tiếng Anh và tiếng Pháp. Hãy trả lời câu hỏi sau. Ban tổ chức đã huy động được bao nhiêu người phiên dịch cho hội nghị đó? Như vậy câu A này là ban tổ chức đã huy động bao nhiêu người phiên dịch cho hội nghị đó, là mình lấy phần hợp rồi mình trừ đi phần giao đây. Là mình lấy 30, 35 nè, cộng cho 30. 16 người phiên dịch cả tiếng Anh và tiếng Pháp, mình trừ đi 16. 65 trừ đi 16 bằng 49. Có bao nhiêu người chỉ phiên dịch tiếng Anh? 35 người phiên dịch tiếng Anh, mà trong đó 16 người phiên dịch cả tiếng Anh tiếng Pháp. Thì mình trừ cho cái người mà tham dự cả phiên dịch tiếng Anh tiếng Pháp này, là mình lấy 35, mình trừ đi 16 là bằng 19. Có bao nhiêu người chỉ phiên dịch tiếng Pháp? Thì mình lấy tổng số người tiếng Pháp này, mình trừ cho cái số người mà phiên dịch cả hai này, là mình lấy 30 trừ đi 16 là bằng 14. Như vậy cái phần bài tập trong trang số 19 sách giáo khoa toán lớp 10 kết nối tri thức đến đây là hết rồi nha các em. Và xin chào tạm biệt tất cả các em và hẹn trong clip sau.